Bạn chế tạo ra cỗ máy đắt đỏ nhất lịch sử, trị giá hàng chục tỷ đô la. Bạn chọn 4 phi hành gia xuất sắc nhất, phóng họ bay 380.000 km tới mặt trăng. Nhưng đến nơi, bạn lại bảo họ quay về mà không được phép đáp xuống. Nghe điên rồ đúng không? Đó chính xác là những gì NASA vừa làm với sứ mệnh Artemis 2. 4 phi hành gia vừa bay ngang qua vùng tối của mặt trăng vào ngày 6 tháng 4 năm 2026 vừa qua, rồi quay thẳng về trái đất. Hàng tỷ đô, hàng thập kỷ chờ đợi kể từ kỷ nguyên Apollo, chỉ để bay đến ngắm nhìn một chút rồi về. Có uẩn khúc gì đằng sau quyết định kỳ lạ này? Phải chăng NASA đang giấu giếm bí mật khủng khiếp nào đó, hay công nghệ hiện tại thực chất đã thụt lùi? Hôm nay, chúng ta sẽ lột trần sự thật về chuyến bay lịch sử Artemis 2. Nhưng trước khi đi tìm lời giải, nếu bạn đam mê vũ trụ, đừng quên để lại cho mình một like và nhấn nút đăng ký kênh ngay bên dưới nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là nhiên liệu để mình làm ra những video chất lượng hơn. Thắt dây an toàn vào, chúng ta khởi hành thôi. Chắc hẳn lúc này bạn đang thắc mắc, tại sao bay đến tận nơi rồi lại phải ngoảnh mặt quay về? Để trả lời, chúng ta cần nhìn thẳng vào sự thật khốc liệt của không gian sâu thẳm. Vũ trụ không có chỗ cho sự vội vã, và mọi sai lầm đều phải trả giá bằng sinh mạng ngay lập tức. Trái ngược với cuộc chạy đua vũ trang thời chiến tranh lạnh mang tên Apollo, nơi mục đích lớn nhất là cắm lá cờ lên bề mặt mặt trăng càng sớm càng tốt để thị uy sức mạnh với Liên Xô, chương trình Artemis của thế kỷ 21 mang một tham vọng rùng rợn và vĩ đại hơn gấp trăm lần, xây dựng căn cứ định cư vĩnh viễn trên mặt trăng và dùng nó làm bệ phóng tiến tới sao Hỏa. Bởi vì tham vọng khổng lồ đó, NASA tuyệt đối không được phép đốt cháy giai đoạn. Bạn hãy tưởng tượng việc chế tạo tàu vũ trụ Orion giống hệt như việc đóng một chiếc tàu ngầm hạt nhân thế hệ mới. Bạn không thể vừa siết xong con ốc cuối cùng đã ném ngay toàn bộ thủy thủ đoàn xuống rãnh Mariana sâu 11 km được. Chuyến bay Artemis 1 năm 2022 đã đưa tàu Orion bay quanh mặt trăng thành công, nhưng đó là một con tàu ma, không có người. Artemis 2 là lần đầu tiên 4 con người bằng xương bằng thịt, Reed Wiseman, Victor Glover, Christina Koch và Jeremy Hansen trực tiếp hít thở, ăn ngủ và đi vệ sinh bên trong khoang tàu Orion giữa môi trường chân không. Trong suốt hành trình 10 ngày này, họ đóng vai trò là những con chuột bạch dũng cảm nhất nhân loại. Họ không được ngủ đông, họ phải liên tục vắt kiệt công suất của hệ thống thông gió, máy lọc khí carbon dioxide, thứ đã suýt giết chết phi hành đoàn Apollo 13, hệ thống kiểm soát nhiệt độ và lớp vỏ chắn bức xạ chết người từ các cơn bão mặt trời. Nếu hệ thống duy trì sự sống xảy ra lỗi, do gì dù chỉ bằng một lỗ kim, họ sẽ phải tự tìm cách sửa chữa nó bằng các công cụ thô sơ giữa không gian đen kịt cách nhà hàng trăm nghìn km. Việc ép một hệ thống cốt lõi chưa từng được kiểm chứng bằng con người phải thực hiện thêm một chuỗi thao tác hạ cánh cực kỳ phức tạp xuống bề mặt mặt trăng là một hành động tự sát mang rủi ro không thể đong đếm. NASA thà mang tiếng là đi dạo còn hơn đánh cược mạng sống của những khối óc vĩ đại nhất nước Mỹ. Nhưng rào cản sinh tử về hệ thống dưỡng khí vẫn chưa phải là lý do duy nhất. Ngay cả khi NASA muốn liều lĩnh hạ cánh, họ cũng hoàn toàn bất lực. Tại sao ư? Bí mật nằm ở một định luật vật lý tàn nhẫn ở phần tiếp theo. Có một sự thật vật lý vô cùng phũ phàng mà rất ít báo đài nhắc đến. Bản thân tàu Orion chở 4 phi hành gia không thể và không bao giờ được thiết kế để chạm bề mặt mặt trăng. Nhiều người nghĩ tàu vũ trụ giống như một chiếc xe đa năng, có thể bay lượn, đáp xuống rồi lại cất cánh. Không, tàu vũ trụ là những cỗ máy mang tính đặc thù môi trường cực cao. Orion là một pháo đài bay. Nó được bọc một lớp áo giáp cách nhiệt bằng chất liệu áp cốt siêu dày, thiết kế khí động học hình nón khép kín để chịu đựng quả cầu lửa nhiệt độ gần 3.000 độ C khi lao sầm sập vào bầu khí quyển trái đất lúc trở về với tốc độ 40.000 km/h. Chính vì lớp giáp này, Orion quá nặng nề và cồng kềnh. Mặt trăng lại là một nơi không hề có bầu khí quyển để làm giảm tốc độ rơi, cộng thêm địa hình lở chởm đầy đá nhọn. Nếu Orion cố tình chĩa đuôi hạ cánh xuống đó, trọng lượng khổng lồ và thiếu chân chống chuyên dụng sẽ khiến nó nổ tung thành hàng triệu mảnh vỡ trên lớp bụi mặt trăng. Vậy muốn xuống được đó, các phi hành gia cần gì? Họ cần một chiếc thang máy, hay thuật ngữ chuyên ngành gọi là HLS, Human Landing System, hệ thống đổ bộ có người lái. Trong chương trình Apollo 50 năm trước, chiếc thang máy đó là mô đun nhện, Lunar Module nhỏ bé bám sát vào khoang chỉ huy. Còn với Artemis, NASA đã đặt cược vào tỷ phú Elon Musk,
ký hợp đồng sử dụng siêu tên lửa Starship của SpaceX làm phương tiện đổ bộ. Kịch bản hoàn hảo cho sứ mệnh hạ cánh Artemis 3 trong tương lai sẽ diễn ra như một vũ điệu vũ trụ ngoạn mục. Tàu Orion chở người từ trái đất bay đến quỹ đạo mặt trăng. Tại đó, trạm đổ bộ Starship khổng lồ đã bay lên từ trước và đợi sẵn. Hai con tàu sẽ ghép nối với nhau giữa không trung. Phi hành gia bơi sang Starship, dùng Starship đáp xuống mặt trăng. Xong việc, Starship lại cất cánh lên quỹ đạo, nhà phi hành gia về lại tàu Orion để Orion đưa họ xuyên thủng bầu khí quyển trái đất trở về nhà. Và vấn đề cốt lõi ở đây là, tính đến thời điểm phóng Artemis 2 vào tháng 4 năm 2026, siêu tên lửa Starship của SpaceX vẫn chưa sẵn sàng để chở người. Không có con tàu Starship túc trực ở quỹ đạo mặt trăng làm thang máy, phi hành đoàn Artemis 2 giống như những du khách ngồi trên một chiếc máy bay dân dụng bay qua đỉnh Everest. Họ có thể nhìn thấy nó rất rõ ràng, chụp ảnh nó từ trên cao, nhưng vĩnh viễn không thể mở cửa bước ra ngoài. Tuy nhiên, việc không thể hạ cánh lại mở ra cơ hội để NASA thực hiện một nước cờ định mệnh khác, một nước cờ lợi dụng chính sức mạnh của vũ trụ để đảm bảo họ sống sót trở về. Nếu để ý kỹ về hành trình bay của Artemis 2 vừa diễn ra, bạn sẽ thấy con tàu Orion không hề bay vào quỹ đạo quanh mặt trăng. Nghĩa là nó không bay vòng tròn quanh mặt trăng nhiều vòng rồi mới về, mà nó chỉ tạt ngang qua đúng một lần duy nhất rồi lao thẳng về trái đất. Sự sắp xếp này không phải là ngẫu nhiên. Đây là đỉnh cao của toán học và cơ học thiên thể, một tuyệt tác quỹ đạo mang tên Free Return Trajectory, quỹ đạo hoàn về tự do. Đây chính là tấm vé bảo hiểm sinh mạng quyền lực nhất mà NASA dành cho 4 phi hành gia trong chuyến bay thử nghiệm chết người này. Làm sao quỹ đạo này hoạt động? Lực đẩy từ tên lửa khổng lồ SLS ở trái đất sẽ bắn con tàu Orion đi theo một góc độ và gia tốc được tính toán chi li đến từng chữ số thập phân. Con tàu hướng thẳng ra phía sau của mặt trăng. Khi tiến vào vùng ảnh hưởng hấp dẫn của mặt trăng, thay vì bị hút đâm sầm xuống đất, động lượng của con tàu kết hợp với lực kéo của trọng lực mặt trăng sẽ tạo ra một hiệu ứng súng cao su, slingshot. Mặt trăng đóng vai trò như một sợi dây thun khổng lồ tàng hình, tóm lấy con tàu Orion, bẻ cong đường bay của nó thành một hình số 8 vĩ đại, rồi quăng nó nhảy ngược trở lại, nhắm thẳng về phía trái đất, với tốc độ kinh hoàng mà không cần dùng đến một giọt nhiên liệu nào của động cơ chính. Bạn có nhận ra sự thiên tài ở đây không? Hãy nhớ lại thảm họa hụt Apollo 13. Nếu bạn đang bay giữa khoảng không cách nhà 300.000 km và đột nhiên bình oxy nổ tung, hệ thống điện sập nguồn, động cơ chính chết ngắc. Nếu bạn đang ở một quỹ đạo thông thường, bạn sẽ lơ lửng ở đó vĩnh viễn và trở thành những xác ướp đông lạnh trong không gian. Nhưng với quỹ đạo hoàn về tự do, ngay cả khi toàn bộ con tàu Orion mất điện, động cơ hỏng hoàn toàn và mọi thứ chìm trong tăm tối, sức hút của lực hấp dẫn và định luật vạn vật hấp dẫn của Isaac Newton vẫn sẽ tự động kéo con tàu mang theo 4 con người trôi dạt trở về đúng bầu trời khí quyển trái đất. NASA lựa chọn đường bay này vì họ biết, trong chuyến bay đầu tiên mang theo sinh mạng của một cỗ máy mới tinh, sự an toàn phải được đặt cao hơn bất kỳ danh vọng nào. Lực hấp dẫn của vũ trụ không bao giờ bị chập điện, và đó là động cơ cứu hộ đáng tin cậy nhất. Họ đã bay ngang qua mặt trăng an toàn bằng sức mạnh đó, nhưng trong chính khoảnh khắc bay vòng qua mặt tối của vệ tinh này vào ngày 6 tháng 4 năm 2026, 4 phi hành gia đã trải qua 40 phút nghẹt thở nhất cuộc đời. Ngày 6 tháng 4 năm 2026 sẽ đi vào lịch sử nhân loại. Khi tàu Orion trượt ra phía sau phần tối của mặt trăng, một sự kiện vật lý bắt buộc đã xảy ra, mất liên lạc hoàn toàn. Toàn bộ khối lượng đá khổng lồ của mặt trăng đã chặn đứng mọi sóng vô tuyến giữa con tàu và trái đất. Trong suốt 40 phút đó, Trung tâm Kiểm soát Sứ mệnh tại Houston chìm trong tĩnh lặng. Không có dữ liệu đo từ xa, không có tiếng nói qua bộ đàm. 4 phi hành gia hoàn toàn cô độc. Họ là những con người ở xa nhân loại nhất trong toàn bộ vũ trụ lúc bấy giờ, cách chúng ta hơn 400.000 km. Nhưng đổi lại sự cô độc đó, họ đã chứng kiến những kỳ quan mà tiền bạc không thể mua được. Tại đỉnh của quỹ đạo ở vùng tối, họ không chỉ nhìn thấy một bề mặt mặt trăng lỗ chỗ hố thiên thạch chưa từng bị con người chạm tới, mà họ còn nhìn thấy trái đất lặn sau đường chân trời của mặt trăng. Toàn bộ thế giới của chúng ta, với 8 tỷ người, mọi cuộc chiến tranh, mọi đế chế,
mọi người thân yêu, thu bé lại bằng đúng một viên bi ve màu xanh lơ lửng trong biển hư không đen đặc. Hiệu ứng tổng quan, overview effect, đánh mạnh vào tâm lý, khiến con người nhận ra sự mỏng manh đến rợn người của sự sống. Tuyệt vời hơn nữa, quỹ đạo của Artemis 2 đã tạo ra một sự kiện thiên văn hiếm có. 4 phi hành gia đã được xem nhật thực toàn phần từ góc nhìn bên ngoài không gian. Mặt trời bị mặt trăng che khuất hoàn toàn, tạo ra một vầng hào quang rực rỡ lơ lửng giữa bóng tối, một cảnh tượng mà không một camera nào trên mặt đất có thể tái hiện được. Trong khoảng thời gian lịch sử này, họ không rảnh rỗi ngắm cảnh. Tận dụng bóng tối để nhìn rõ độ tương phản bề mặt, họ liên tục sử dụng hệ thống camera siêu nét để chụp lại khu vực cực nam của mặt trăng. Đây là nhiệm vụ tình báo cực kỳ quan trọng nhằm vẽ bản đồ chi tiết những miệng núi lửa chứa băng đá vĩnh cửu, nơi có nước, có oxy và có nhiên liệu tên lửa để dọn đường cho tàu Starship hạ cánh trong sứ mệnh Artemis 3. Hành trình của Artemis 2 vì thế không phải là một chuyến du ngoạn thất bại mà là con mắt do thám vĩ đại nhất mở đường cho sự sống nhân loại bén rễ bên ngoài trái đất. Đến đây, mọi thứ thật phi thường, nhưng có một bóng ma tâm lý luôn ám ảnh các sứ mệnh không gian hiện đại. Một câu hỏi mà tôi cá là bạn đã từng nghĩ đến ít nhất một lần. Sự cẩn trọng tột cùng và chậm chạp của NASA trong thế kỷ 21 đã vô tình châm ngòi cho một trong những thuyết âm mưu lớn nhất mọi thời đại. Nhiều người đặt câu hỏi, nếu năm 2026 với vi mạch nano, trí tuệ nhân tạo và hàng chục tỷ đô la mà chúng ta chỉ dám bay ngang qua mặt trăng một cách rụt rè, thì làm sao vào năm 1969, với công nghệ máy tính yếu hơn cả một chiếc điện thoại cục gạch, nước Mỹ lại đưa người hạ cánh thành công tận 6 lần? Phải chăng tất cả chỉ là một tác phẩm điện ảnh xuất sắc của Hollywood trong phim trường bí mật? Thưa các bạn, sự hoài nghi là quyền của con người. Nhưng sự thật khoa học không phụ thuộc vào niềm tin. Các bằng chứng để lại sau kỷ nguyên Apollo là đanh thép, vật lý và không thể làm giả. Thứ nhất, nhân chứng tàn nhẫn nhất chính là kẻ thù. Năm 1969 là đỉnh cao của chiến tranh lạnh. Liên Xô sở hữu hệ thống radar, vệ tinh trinh sát và tình báo dày đặc. Họ theo dõi chặt chẽ mọi tín hiệu sóng vô tuyến phát ra từ Apollo 11. Nếu Mỹ dựng phim, Liên Xô sẽ lập tức vạch trần để tiêu diệt thể diện của Mỹ trên toàn cầu. Nhưng không, các nhà khoa học Liên Xô thừa nhận thất bại vì chính radar của họ đã xác nhận tín hiệu giọng nói của Neil Armstrong phát ra từ bề mặt mặt trăng chứ không phải từ một sa mạc ở Nevada. Thứ hai, dấu vết vật lý vĩnh cửu. Các phi hành gia Apollo đã mang về hơn 382 kg đá mặt trăng. Lượng đá này được chia cho các phòng thí nghiệm độc lập trên khắp thế giới. Cấu trúc đồng vị của chúng chứng minh chúng bị nung nấu trong chân không vô tận, không chứa nước và oxy, điều không thể làm giả ở bất kỳ phòng thí nghiệm nào trên trái đất. Hơn thế nữa, họ đã bỏ lại các tấm gương phản xạ laser, retroreflectors trên mặt trăng. Ngay đêm nay, bất kỳ đài thiên văn độc lập nào ở Pháp, Trung Quốc hay Ấn Độ chỉ cần bắn một tia laser cực mạnh vào đúng tọa độ đó, họ sẽ nhận lại tia phản xạ phản hồi. Con người đã lên đó để tự tay đặt tấm gương đó xuống. Cuối cùng, vệ tinh LRO hiện đại của chúng ta đã chụp được những bức ảnh siêu nét từ quỹ đạo, soi rõ từng bệ hạ cánh vứt lại của mô đun Apollo và cả những vết bánh xe tự hành in hằng trên lớp bụi vô phong vĩnh cửu. Lý do hôm nay chúng ta thấy Artemis gian nan đến vậy không phải vì ta thụt lùi, mà bởi vì năm 1969, nước Mỹ đã chi tới gần 5% tổng ngân sách quốc gia, đánh cược bằng những rủi ro điên rồ chỉ để có được khoảnh khắc cắm cờ huy hoàng ngắn ngủi. Còn hôm nay, ngân sách chỉ còn chưa tới 0,5%, mọi tiêu chuẩn an toàn sinh mạng bị siết chặt tới cực đoan và mục tiêu là đặt một nền móng công nghệ bê tông cốt thép để con người ở lại đó mãi mãi. Artemis 2 là minh chứng hung hồn cho sự trưởng thành của nhân loại. Chúng ta không còn liều mạng vì hư vinh, chúng ta đang dọn đường cẩn trọng cho sự trường tồn. Chuyến bay Artemis 2 đang dần đi đến hồi kết và dự kiến sẽ hạ cánh xuống Thái Bình Dương vào ngày 10 tháng 4 năm 2026. Bạn có tin rằng trong 5 năm tới, con người sẽ thực sự xây được nhà trên mặt trăng không? Hãy để lại bình luận cho mình biết nhé! Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình đầy ngoạn mục này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video vũ trụ tiếp theo.